khấm ban, khấm ban sắc tư ý chân ninh giang vạn cổ anh linh bao phen đắp lũy xây thành khắp miền duyên hải sông tranh nước nghỉ lòng. Về cửa mẫu nhỉ, voi đu tượng mã tiến thảo nhỉ, được hẳn được hoi nhỉ, ta cho gia trung họ hoàng nhỉ, gia đạo được bình an các khánh nhỉ, ta cho bách gia trăm họ nhỉ, nhà nào lộc đấy nhỉ, công thánh danh toại sở cầu như ý sở nguyện được tòng tâm à. Trần tung hoành năm liệt uy hùng gương trang sĩ ngàn năm còn để dấu anh linh ai đã về qua bên sông tranh có nhớ người tráng sĩ tài danh tuyệt vời. Vật đồi sao rời sông tranh
còn đó công người. Mãi còn giặc tung hoành là ai? Sông tranh cất tiếng trả lời là quan để ngũ sáng ngời chiến công. Khắp bốn phương xa gần đều biết đi, quan lớn tuần người đã dậy thần cơ. Cửa sông đâu đó phụng thờ, Ninh Giang thiết lập đền thờ quan tuần tranh. Là nơi lịch sử vốn đặt bầy từ cổ dĩ lai, bao phen xuất nhập trang đài, đào lan quế huệ xung vầy sướng ca. Trên bát ngát đôi long trầu phúc nghi, lốt tam đầu cuộn khúc trầu lên. Lân sơn phượng múa đôi bên, quan tuần chắc giá ngự lên sập công đồng. Họ hoàng con nguyện tích chữ công đức, cúi xin ông nhỏ phước hạ xa, độ cho nam nữ trẻ già, độ cho non nước nhà nhà được hưng long. Hai con nguyện giữ lòng trong sáng, sám hối ông con chẳng dám đơn sai. Xin ông hạ bút hoa khai, cho dân Nam Việt tiến tài bi đường. Ba con nguyện đèn hương dâng tiến, cúi xin ông thương đến họ hoàng con, độ cho nam nữ trẻ già, ai ai cũng được mặt hoa ra hương.